Anh em có bao giờ tự hỏi nếu anh em lỡ tay ấn vào chiếc bánh Choco Pie thì cảm giác nó sẽ như thế nào không nhỉ? Vậy thì hôm nay mình đã tìm ra câu trả lời cho anh em đây. Switch Arco Cream Blue V3, một em switch ngon của nhà Arco dành cho anh em tập chơi mod và thích chọc tay vào bánh Choco Pie. Thiết kế 3 pin, tương thích rộng với mọi loại phím. Anh em chỉ cần múc về lắp vào phím và tận hưởng thôi. Khi ấn xuống thì em Cream Blue sẽ có khớp tắc tai giống như anh em ấn qua lớp sô cô la của bánh. Qua lớp khớp sẽ là lớp bông lan cùng kem mềm mịn. Để đạt được điều này thì phải kể công của lò xo dòng Switch V3 này đã được Arco tinh chỉnh quá ngon. Tuy nhiên vì Switch thuộc hàng phân khúc entry level nên sẽ không được lúp sẵn. Nhưng anh em mua về lúp lại một lớp mỏng thôi thì ui dồi ôi, nó bông, nó êm, nó mịn. Anh em chỉ cần ấn vào link trên bio mình để sẵn nhé.